compares to you. Luôn chia tay thôi có gì đâu mà buồn. Thoáng nghe cậu già rồi, câu chuyện em nói hơi xa vời. Em lừa em dắt đôi ba lời, thôi thôi em ơi đừng ai nên. Nói tiếng yêu anh, lời yêu ấy thiết tha chân thành. Là khi đó anh cảm nhận một nụ tặng em quá xưa. Anh yêu em thật ngọt ngào như một nụ ly đã muôn khổ điều. Một người có lẽ phải học thêm. Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can.